Và gần đây thì trong Nguyên nói á, thì Iran ngày hôm nay đó họ mới công bố như thế này. Chính phủ Iran họ nói á, cái sự phòng thủ của họ với cái phòng thủ đáp trả của họ nó không có giới hạn. Nó không có giới hạn. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái phòng thủ để đáp trả lại với Do Thái nó không có giới hạn. Nếu mà Do Thái tấn công họ thì họ sẽ đáp trả với Do Thái bất cứ loại vũ khí. Thì cũng có thể bởi vì cái sự xung đột đang leo thang và có thể trong tương lai gần đây nó sẽ bước vào trong cái cuộc giữa Iran và Do Thái, bước vào cuộc chiến trực diện, và Mỹ phải cần đem những cái lời bảo vệ, vũ khí bảo vệ Nguyên kêu là một cái bậc cao hơn để mà giúp đỡ. Nên là cái điều đó thì cô chú anh chị em cũng đã thấy rõ được á, là trong một cái bối cảnh và cái bước đi ngày hôm nay đó, nó đang rất là cận kề trong một cái vấn đề căng thẳng chiến tranh, và Mỹ đang điều động nhiều khí tài quân sự hơn để lo lắng cuộc tấn công quy mô lớn của Iran đáp trả sau khi Do Thái trả thù. Lý do mà Mỹ điều động không phải là bảo vệ lực lượng Hezbollah tấn công vào Do Thái, mà bảo vệ Iran tấn công vào Do Thái. Và cái điều này có nghĩa là tình báo của Mỹ đã thăm dò ra được là Iran có những vũ khí đáng sợ nào đó. Và những hệ thống phòng không của Do Thái, của Mỹ giống như là Patriot, nó không phải là những loại hệ thống phòng không có thể ngăn chặn được. Và phải thay đổi hệ thống tháp này ở những cái vị trí này. Thực tế thì cô chú anh chị em cũng biết đó, chiến tranh đợt này á, vấn đề của Trung Đông á, nó ảnh hưởng bầu cử của Mỹ rất là lớn. Và Nguyên không biết là cái lá cờ của đảng Dân Chủ sẽ chơi cái lá cờ gì. Đặc biệt là cái khảo sát tại Mỹ ngày hôm nay thì bà Harris, khảo sát mới nhất của ngày hôm nay đó, thì bà Harris đang tụt dốc so 3 tháng trước. Cận kề thì tự nhiên cái dấu hiệu cho thấy là bà đang đi tụt dốc. Thì Nguyên không biết là đảng Dân Chủ với cái đường lối của Tổng thống Joe Biden đang muốn chơi cái chiêu trò gì đây. Thực sự là phức tạp ha, trong cái bối cảnh ngày hôm nay. Ngoài ra thì Do Thái họ đã có một cái đề nghị kêu là Liên Hiệp Quốc phải rời khỏi Liban. Bởi vì cái sự hiện diện của Liên Hiệp Quốc làm cho họ khó có thể nào mà tấn công. Đặc biệt là lực lượng của Hezbollah đang trà trộn ở gần những cái nơi trụ sở của Liên Hiệp Quốc. Và làm như vậy thì tai nạn nó có thể xảy ra. Thì các quý vị cũng biết là cách đây không lâu đó, thì một số lượng nhân viên của Liên Hiệp Quốc đã tử vong với bom đạn của Do Thái. Ngày hôm nay thì chính quyền của Do Thái kêu gọi thêm một lần nữa là chúng tôi có bằng chứng cụ thể những cái nơi trụ sở của Hezbollah nó ở gần những nơi căn cứ của Liên Hiệp Quốc. Chúng tôi kêu gọi Liên Hiệp Quốc rời khỏi những khu vực đó, rời khỏi Liban là tốt nhất, để chúng tôi tránh ra cái sự tai nạn đáng tiếc đó. Thì hiện bây giờ chúng ta đều biết á, lực lượng Hezbollah là lực lượng dân quân. Chúng ta không biết đâu là binh sĩ, đâu là quân. Và họ cũng rất là thông minh. Họ cũng ở gần những cái nơi của Liên Hiệp Quốc, Hội Thập Đỏ vân vân và vân vân. Và nếu mà Do Thái tấn công cái đó thì chắc chắn là phía bên Liên Hiệp Quốc sẽ lên án. Nên là hiện bây giờ thì Do Thái họ đã kêu gọi vấn đề sơ tán ra khỏi những khu vực mà họ quy định là sắp sửa tấn công. Gần đây thì họ cho rằng là Hezbollah còn có những cái âm mưu đào đường hầm ở cặp biên giới, đào xuyên qua bên Do Thái luôn, rồi từ trong lãnh thổ Do Thái đánh từ trong ra ngoài. Họ đã tìm ra được rất là nhiều đường hầm bí mật đó. Công nhận là cái chiến lược chuột cống của Hamas nó áp dụng Hezbollah y hệt. Hiện bây giờ là Do Thái họ tìm ra rất là nhiều đường hầm gần biên giới, và mục tiêu là đào sâu vào trong qua lãnh thổ của Do Thái luôn đó, cô chú và anh chị em. Nói chung tình trạng Trung Đông nó vẫn nằm ở trong một cái giai đoạn vô cùng nguy kịch. Chiến sự nó có thể bùng phát, đặc biệt là sau khi cái cuộc gặp mặt giữa Putin và Tổng thống Iran vừa qua. Thì Putin đã có công bố một câu là trật tự của thế giới sẽ thay đổi. Nguyên không biết là sau khi cái cuộc gặp mặt đó thì Iran lại có những hành động cứng rắn hơn. Trong Nguyên nhắc nha, Iran đã công bố chính thức ngày hôm nay sự bảo vệ của họ không có giới hạn. Họ không nói rõ là giới hạn gì, nhưng họ nói như vậy đó, không có giới hạn. Thì có nghĩa là họ sẵn sàng dùng những vũ khí cấm nặng, đủ thứ vũ khí cả. Đó là sau khi gặp mặt Putin.
gặp mặt Putin rồi bắt đầu là họ hống hách lên. Nên là bây giờ thì cũng rất là lo nha. Mỹ bây giờ không phải mình Anh Mỹ điều động đâu, Anh Quốc điều động, Pháp điều động, Ả Rập Saudit điều động. Nói chung là Nguyên nói tất cả những khu vực ở Trung Đông điều động khí tài quân sự đến trùng luôn. Bây giờ là tất cả những quốc gia Trung Đông, Pháp điều động 2-3 chiếc tàu chiến đấu nữa. Ngày hôm nay Tổng thống Pháp ban lệnh là điều động ngay lập tức. Nói chung là bây giờ tàu chiến đấu của nhiều thế lực nó đổ xô về Trung Đông. Không phải chỉ có ông Mỹ đâu, Nguyên nói là hàng chục quốc gia đang đổ xô về. Thì không biết là có chiến tranh hay không, nhưng ai cũng đang chuẩn bị cái tâm lý đó. Cái điều mà chiến tranh hay không thì Nguyên không rõ, nhưng mà tâm lý thì người ta đang chuẩn bị một cách sẵn sàng. Đó là cái điều đó là cái điều đang rất là lo lắng ở tại Trung Đông. Thì Nguyên nói là Trung Đông mà càng loạn chừng nào thì Nga và Trung Quốc thì càng vui chừng ấy. Đó là cái mục tiêu của họ mà. Khi thế giới bị hỗn loạn ở tại Trung Đông thì không ai còn bận tâm vấn đề của Ukraine, bị chi phối vì tiền bạc kinh phí thì người ta giúp đỡ Ukraine ít lại. Thông tin về Ukraine cũng sẽ giảm bớt đi một số lượng lớn và Putin có thể thực thi những cái hành vi ép Ukraine nhường đất để đổi lấy hòa bình. Khi Ukraine thấy rõ được là cái sự ủng hộ giảm đi. Đối với Trung Quốc, thế giới càng hỗn loạn thì Trung Quốc là người hưởng lợi buôn bán thương mại, thao túng chính trị. Trung Quốc, Mỹ càng xuống thấp thì Trung Quốc có thể lồi lên trên. Nên là đối với Trung Quốc đường nào cũng lợi. Thế giới càng hỗn loạn thì Trung Quốc càng vỗ tay và chúc mừng. Đây là bản tin liên quan đến Trung Đông. Những cái bản tin liên Trung quan đang được hot. Tất nhiên là có nhiều bản tin nữa mà trong Nguyên mạng phép chưa có cập nhật cho các quý vị. Vì những bản tin đó Nguyên chưa có được kiểm chứng. Đặc biệt là sau những cái tướng lãnh đã chết được nhiều tuần lại sống trở lại. Không biết lý do tại sao sống trở lại. Không biết có cái phép màu nào không. Thánh Hala giúp đỡ hay gì đó. Nhưng sống trở lại nhưng lại không có lộ diện. Nói rằng là hiện bây giờ đang đi nước này nước kia, đang ở xin tị nạn nước này nước kia, đang trốn cái chỗ nào đó, điều hành từ xa. Nên là sống trở lại nhưng mà không thấy mặt. Nên là cũng khổ lắm các quý vị. Sống mà không thấy mặt thì làm sao sống được đây? Nên là Nguyên cũng không rõ nữa là có sống thật hay là sống giả. Sau khi cái cuộc điều tra của Nguyên thì Nguyên cũng không tìm ra được cái bằng chứng cụ thể nào mà xác thật là sống hay đã chết. Nhưng mà 4 ông đúng ra đã chết 2 tuần rồi, 4 ông đã sống lại. Công nhận phép màu lạ quá. Chúa Giêsu là 3 ngày sống lại, mấy ông này 2 tuần mới sống lại. Nên là cũng là một cái phép màu lạ kỳ chưa bao giờ biết được. Nhưng không có lộ diện, không có lộ diện của Chúa anh chị em. Nhưng mà có viết nha, có viết trên Twitter, viết trên X nha, có viết lên Telegram nha, có viết. Mà không biết phải là ông viết hay không hay là người khác viết thì Nguyên không rõ. Nhưng mà viết thì có, nhưng mà không có hình ảnh thì chúng ta không có khẳng định được điều đó. Và bây giờ thì Trung Nguyên cập nhật bản tin giữa Nam Hàn và Bắc Hàn của chú và anh chị em. Nam Hàn và Bắc Hàn. Tình trạng của Nam và Bắc đang căng thẳng vô cùng. Hai bên đang có thể nói là không còn có một cái ngôn từ nào e dè đe dọa lẫn nhau cả. Và những cái ngôn từ đe dọa nó không còn chỉ có đơn giản là tôi quýnh anh hay là tôi cái này cái kia, là tôi xóa sổ anh. Sau khi cái bài phát biểu của cô em gái xinh đẹp của Kim Jong Un, ông anh á, thì thực tế nó tròn quay, em thì ốm nhôm không biết, anh nó dành ăn hết cái gì không biết. Em thì càng ngày nó càng ốm, càng ngày nó càng gờm. Hai anh em quyền lực nhất ở tại Bắc Hàn. Thì nói thực tế là cái ngày xưa cổ xinh lắm, ngày xưa cái cô đó cổ xinh lắm. Sao biết cỡ này, không biết cô ăn cái gì cũng không biết, nhan sắc nó phai màu lẻ quá. Thì gần đây nhất thì cô gái em Xuân Ngân đã lên tiếng đe dọa Nam Hàn rất là mãnh liệt. Sau khi cho rằng là nếu một chiếc máy bay không người lái của Nam Hàn mà dám bước vào trong không phận của Bắc Hàn nữa thì sẽ có cuộc đẫm máu ở tại Nam Hàn ngay lập tức. Thì ngày hôm nay mấy ông chính phủ của Nam Hàn cũng không thua kém gì. Bây giờ hình như là cái đường lối chính trị của Nam Hàn có sự thay đổi lớn. Ngày hôm nay thì những ông chính trị của Nam Hàn đã lên án và nói với Bắc Hàn rằng nếu chỉ cần một người dân của họ bị thương với những bong bóng hay cuộc tấn công nào của Bắc Hàn, chỉ cần một người dân bị thương thôi, một người dân Nam Hàn bị chảy máu thì Bắc Hàn sẽ chấm hết. Ghê chưa? Sau khi chúng ta thấy rõ được là tình trạng gần đây đó, nó không có cái chỗ nào được yên bình cả.
Tự bỗng nhiên cái đường ngoại giao của Nam Hàn nguyên nó là cái gần cả mười mấy 20 năm nay gần đây nó rất là im dịu. Bắc Hàn khiêu khích thì chúng ta nghe quá thường xuyên. Bắc Hàn đe dọa rồi chúng ta nghe quá thường xuyên rồi, đúng không? Nhưng mà Nam Hàn thì ít lắm. Nhưng mà gần đây thì hình như cái gì đó xảy ra ở Nam Hàn. Hình như là Nam Hàn đã có cái sự tự tin nào đó mà có thể nó là tiêu hủy Bắc Hàn một cách dễ dàng. Chúng ta đều biết đất nước Nam Hàn là cái quốc gia có công nghệ. Giống như là Nguyên hay xài đồ của Nam Hàn, giống như telephone là Nguyên xài Samsung nè. Chúng ta biết là Nam Hàn có những công nghệ tân tiến, công nghệ AI, những cái công nghệ hàng đầu của thế giới. Nhưng mà về vũ khí của Nam Hàn chúng ta không biết bao nhiêu. Gần đây thì Nam Hàn có phô trương một chút xíu sức mạnh về khí tài quân sự của mình, phô trương về hỏa tiễn tầm xa của Nam Hàn, những loại hỏa tiễn có thể chứa đầu đạn hạt nhân. Nhưng thực tế chúng ta cũng không có rõ về cho lắm. Nhưng mà gần đây thì cái vấn đề ngoại giao của Nam Hàn nó đã bắt đầu thay đổi hoàn toàn với Bắc Hàn hết. Họ không còn nhượng bộ Bắc Hàn bằng bất cứ. Các quý vị biết là cái vấn đề mà họ gửi máy bay không người lái trinh thám đến Bắc Hàn là cái chuyện khủng khiếp cỡ nào mà họ đã làm. Để cho các quý vị biết là tình trạng Bắc và Nam đang ở trong cái giai đoạn căng thẳng, không biết chuyện gì xảy ra nha. Mấy gần đây thì mấy ông chính trị Bắc Nam này nguy hiểm quá. Tất nhiên Bắc Nam, cái nguy hiểm của Bắc Nam á, nó không có tầm ảnh hưởng lớn bằng cái nguy hiểm của Đài Loan và Trung Quốc. Các quý vị cũng biết là ngày hôm qua Nguyên có chia sẻ đó là Trung Quốc đã điều động hàng không mẫu hạm đó, rồi bao vây đảo Đài Loan như vậy nè, đi vòng vòng rồi tập trận vòng vòng đảo Đài Loan bắn đạn thật. Nó là cái tiềm năng đe dọa nhất mà cả thế giới đang lo lắng. Đó vẫn là cái sự xâm lược của Trung Quốc vào đảo Đài Loan. Ngày hôm qua thì ông Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Mỹ, đó là ông Blinken, đã có lên án và kêu gọi là Trung Quốc hãy nên thận trọng cái bước đi của mình. Mỹ sẽ có hành động nếu mà Trung Quốc có cái ý định nào đó với Đài Loan. Đây là cái lời đe dọa của ông Blinken gửi thẳng cho Trung Quốc trong một cái bối cảnh thấy rõ là Trung Quốc đang có một cái ý định nào đó rất là xấu về đảo Đài Loan. Ngày hôm qua thì ông Lại Anh Đức đã báo động an ninh tối đa của đất nước Đài Loan, tăng cao nhất chưa bao giờ có trong lịch sử. Có nghĩa là đối với Đài Loan ngày hôm qua là có chiến tranh rồi đó. Điều động ngày hôm qua là sau khi thấy được là cái sự tập trận của Trung Quốc nó có tầm nguy hiểm đến vấn đề tấn công vào đảo Đài Loan, thì ngay lập tức ông Lại Anh Đức đã ban lệnh khẩn cấp quốc gia trong lực lượng quân đội. Nhưng sau đó thì thấy cái cuộc tập trận nó không có dẫn đến cái vấn đề xung đột, nên là cái tình trạng khẩn cấp nó đã giảm xuống. Nhưng hiện bây giờ Đài Loan vẫn ở trong một cái giai đoạn phòng thủ, sẵn sàng ứng phó. Lệnh khẩn cấp vẫn hoàn toàn chưa gỡ bỏ. Để cho các quý vị biết là ngày hôm qua, xém một chút xíu nữa, nếu mà không có cái sự thăm dò của Hoa Kỳ và lên án của Mỹ, thì cái cuộc xung đột giữa Đài Loan và Trung Quốc có thể xảy ra. Để cho các quý vị biết là chúng ta thì đang sống bình thường, nhưng mà chính phủ Đài Loan thì đang sống trong cái sự hồi hộp. Chính phủ Đài Loan thì đang sống trong cái sự hồi hộp. Thì cái sự trình trạng của thế giới nó càng căng chừng nào á, thì Trung Quốc có cái cơ hội nuốt Đài Loan dễ dàng chừng ấy. Đó là cái chờ đợi mà. Cái chờ đợi của Trung Quốc là không phải chỉ có tình trạng của Trung Đông không, mà là tình trạng bầu cử tại Mỹ. Mỹ hỗn loạn, bầu cử tại Mỹ xảy ra biến cố hỗn loạn, là cái cơ hội ngàn vàng cho Trung Quốc nuốt Đài Loan. Vì lúc đó Mỹ, quốc hội của Mỹ, chính phủ của Mỹ đang bị vấn đề nội bộ. Họ không thể nào đưa ra cái quyết định nhanh gọn lẹ vấn đề bảo vệ Đài Loan hết. Và cái điều đó là cái điều xấu nhất cho Đài Loan. Khi bầu cử của Mỹ xảy ra biến cố. Biến cố là gì? Đó là không ai chấp nhận cái kết quả. Không ai chấp nhận cái kết quả. Và nội bộ đảng phái của Hoa Kỳ xảy ra xung đột. Người dân Mỹ bắt đầu có những cái sự xu hướng nổi loạn. Và tình trạng an ninh của Mỹ ở trong giai đoạn bất ổn. Thì Mỹ lo nội bộ mình chưa xong, rảnh đâu mà lo những vấn đề khác. Và Trung Quốc đang đặt cược về cái vấn đề này. Có thể nói là bầu cử Mỹ đợt này nó có nhiều biến cố. Tất nhiên là không ai muốn điều đó, nhưng mà Trung Quốc họ muốn điều đó. Trung Quốc họ đang muốn điều đó xảy ra tại Hoa Kỳ. Cái ngày 6 tháng 1 cách đây 3 năm về trước thì là chuyện nhỏ như con thỏ, mà cả thế giới vẫn đã kêu là đau đứng rồi.
Hiện bây giờ Trung Quốc đang muốn cái kịch bản nó còn nhiều hơn cái điều đó nữa. Trung Quốc muốn cái kịch bản tại Mỹ nó còn lớn hơn cái đó gấp trăm lần nữa. Nên là hiện bây giờ thì mong rằng đất nước Mỹ không có xảy ra bất cứ biến cố gì. Có nhiều anh chị em Red Bull thì ghét Mỹ lắm. Mỹ thì ghét cay ghét đắng nha, ghét cay ghét đắng Mỹ lắm. Nhưng mà Mỹ mà bất ổn thì thế giới nó bất an. Nó là như vậy. Mỹ vẫn là đầu tàu của cái nền kinh tế cả toàn cầu. Mỹ cũng là cái cục domino lớn nhất. Nếu mà nó ngã thì tất cả hệ thống kinh tế của thế giới nó cũng ngã theo. Mỹ đối tác với Việt Nam 120 tỷ. Không có Mỹ lấy cái gì mà ăn? Lấy cái gì mà ăn? Ngoài vấn đề ăn để lo bao tử, không có Mỹ ai bảo vệ cái trật tự Biển Đông. Lưỡi bò Trung Quốc nuốt trọn, mình lấy cái gì đối phó với Trung Quốc? Ngày hôm nay chúng ta còn luật lệ của quốc tế, chúng ta còn nêu lên chủ quyền Trường Sa, Hoàng Sa là Việt Nam theo UNCLOS năm 1982, vân vân và vân vân. Đúng không? Vân vân và vân vân. Nhưng mà nếu mà không có Mỹ thì làm gì có cái luật lệ đó nữa, còn có gì có cái trật tự đó nữa để chúng ta nêu vào. Trung Quốc nó nuốt trọn Biển Đông một cách dễ dàng như ăn cơm bữa. Sau khi nó ăn no cái Biển Đông rồi thì cái lòng tham của Trung Quốc nó không ngừng ở đó, nó sẽ lan tỏa ra thêm nữa. Con người là như vậy, lòng tham nó vô đáy, đặc biệt là lòng tham của Trung Quốc. Thì để cho các quý vị biết rằng là Mỹ mà bị nổi loạn thì cũng chẳng tốt gì cho ai trong cái giai đoạn này. Trừ khi nước Việt Nam của mình đã trở thành đất nước cường quốc mà mình không còn phải ảnh hưởng đến nền kinh tế của những quốc gia khác. Nhưng bây giờ thì chúng ta đều biết là chúng ta còn lệ thuộc nền kinh tế của Trung Quốc rất là nặng nề, và chúng ta còn lệ thuộc nền kinh tế của Mỹ vô cùng nặng nề. Việt Nam được phát triển là nhờ Mỹ mới vừa mở cấm vận gần đây. Chứ trước đó thì các quý vị cũng biết đó, Việt Nam mình bắt tay với Trung Quốc đó. Mỹ còn cấm vận đó, nghèo gớt mồng tơi luôn đó, có phát triển nổi đâu. Cả thế giới người ta phát triển chứ mình có phát triển nổi đâu. Thì ông Mỹ ông mới mở cấm vận cách đây đâu có lâu đâu. Phát triển Việt Nam thì tính lại thời gian đi, là cái thời gian Mỹ mới cấm vận đó. Rồi cái thế giới, cái ban giao Việt Nam mình mới mở rộng, bắt tay với châu Âu nè, Úc Châu nè, Canada nè. Đó, mình mới mở nền kinh tế của mình ở khắp nơi. Cái lúc mà ông Mỹ ông cấm vận lấy cái gì mà ăn? Nghèo gớt mồng tơi luôn. Chơi với Trung Quốc là không có ngóc đầu lên được. Mới nói thẳng luôn. Chơi với Trung Quốc, chơi với nhiều quốc gia khác thì còn ngóc đầu được, mà chơi một mình với Trung Quốc là không bao giờ ngóc đầu được. Không bao giờ ngóc đầu lên được. Vì Trung Quốc họ tính rất là hay. Họ tính trên đầu chúng ta không. Cuối cùng cái người lợi vẫn là họ. Người lợi vẫn là họ. Ban giao thương mại, họ đầu tư giúp đỡ, nghe nói tại châu Phi, tại châu Á, họ làm nhiều lắm đúng không? Nhưng chắc là vậy, hỏi người dân châu Phi họ có thích không? Cuối cùng người lợi vẫn là người của Trung Quốc.